Hello, xin chào mọi người. Hôm nay có kính cặp này mọi người. Bây giờ là bà uống sữa này, sữa cà phê nhá. Còn mình là uống cà phê ép. Đấy, hôm nay thấy bà đẹp không mọi người? Có đẹp luôn đúng không? Chị cho tí áp vô là đẹp rực rỡ luôn. Uống cà phê nhưng mà xỉa tăng. Tại vì lúc này ăn khoai ở nhà rồi. Đó, mọi người thấy không? Đây. Thấy hai mẹ con mình chưa? Xinh không? Quá xinh luôn đúng không? Đó, quán rất là đông người nha. Bà bảo là bây giờ sao sướng quá, hồi xưa kia hả là thời mẹ làm gì có, bây giờ thời mẹ là thời bây giờ. Thế thì mới thấy rằng là bây giờ công nghệ 4.0 nó nhảy qua 5.0. Mẹ bảo là sao mẹ không đeo kính mà lại có kính, thế nó mới hay đúng không cả nhà, đúng không? Đấy, đeo kính mà vừa sang lại vừa đẹp lại vừa modern nữa, xong rồi đeo vô chớp về kính nó đi theo đó.